Xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay mình rất hào hứng khi chia sẻ với các bạn một món ăn cực kỳ hấp dẫn và dễ làm. Thịt heo chiên giòn chấm nước sốt chua cay. Nghe tên thôi đã thấy thèm rồi ha. Món ăn có lớp thịt giòn tan kết hợp với công thức nước sốt chua cay đặc biệt. Khi đã thưởng thức rồi là ăn quên thôi luôn các bạn. Nào cùng mình vào bếp làm ngay thôi. Chúng ta có thể xem những thành phần nguyên liệu chi tiết, hình ảnh nguyên liệu cụ thể để thực hiện món này ở cuối video, hoặc tham khảo những dụng cụ nhà bếp mình hay sử dụng bên dưới phần mô tả của video. Mình sẽ cắt hành và tỏi, cho vào cối giã nát. Sau đó thêm vào 2 muỗng canh nước. Mình vắt lấy nước để lát nữa ướp thịt. Mình không ướp sát hành tỏi vào để khi chiên hành tỏi không bị cháy nha các bạn. Để làm món thịt heo chiên giòn, phần thịt lý tưởng để lựa chọn chính là thịt nạc dăm đầu giòn. Phần thịt này có sự kết hợp giữa nạc và mỡ, giúp thịt khi chiên không bị khô mà vẫn giữ được độ mềm mại và giòn rụm. Thịt nạc dăm này mình cắt thành miếng dài, có bề dày khoảng 4 đến 5 cm. Phần thịt này mình đã rửa sạch với muối và giấm để bán đi mùi tanh. Cho vào thố này và mình ướp với 1 muỗng cà phê bột nêm, 1 muỗng canh nước tương, 1 muỗng canh nước mắm, 2 muỗng canh nước hành tỏi. Mình nhào trộn cho thịt thấm đều gia vị ha. Lượng mỡ vừa phải tạo ra hương vị béo nhưng không quá ngấy, làm món ăn trở nên đậm đà và ngon miệng hơn. Khi chiên, phần mỡ cũng giúp giữ ẩm cho thịt, thịt không bị khô cứng, mang lại món ăn hấp dẫn và đầy đủ hương vị. Cuối cùng cho thêm 200 ml bia vào và ướp thịt khoảng 30 phút trước khi chiên ha. Vậy là phần thịt này đã ướp được 30 phút rồi. Mình thêm vào đây 4 muỗng canh vung bột chiên giòn. Trộn đều cho phần thịt áo sơ bột. Chỉ cho một chút bột giúp thịt giữ được phần gia vị khi chiên. Không cần dùng quá nhiều bột chiên giòn đâu nha các bạn. Đợi cho dầu nóng, thêm một chút bột năng vào, hòa vào dầu để khi chiên không bị văng dầu. Khi dầu nóng thì mình cho thịt vào chiên nè. Chiên với lửa trung bình cho đến khi thịt vàng giòn đều tất cả các mặt là được. Chiên vừa tới, không chiên quá lâu thịt sẽ bị khô nha. Nhớ là canh trở đều để món ăn của mình không bị cháy ha. Mình pha thêm nước chấm ăn kèm. Nước chấm chua cay mặn ngọt ăn kèm với thịt chiên rất là ngon nha. Cho vào chén 2 muỗng canh đường, 4 muỗng canh nước nóng và khuấy cho đường tan. Cho 2 muỗng canh nước mắm. Hai muỗng canh nước cốt chanh. Một muỗng cà phê bột tỏi. Một muỗng canh bột ớt vảy. thêm 1 muỗng canh tương ớt.
cho phần nước chấm thơm và sánh hơn. Khuấy đều cho tan gia vị. Cuối cùng mình cắt nhỏ rau mùi và thêm vào phần nước chấm để tạo mùi thơm hấp dẫn. Nếu có lá chanh thì các bạn băm nhuyễn và cho vào, càng dậy thêm mùi thơm đó. Thịt heo chiên giòn thì mình cắt thành những miếng vừa ăn, bày ra đĩa và dọn kèm với nước chấm chua cay mặn ngọt đã chuẩn bị sẵn. Món thịt heo chiên giòn này có thể ăn kèm với cơm trắng nóng hoặc trở thành món nhậu lý tưởng trong các buổi tiệc họp mặt bạn bè. Nước sốt chua cay cân bằng giữa vị mặn, ngọt và vị chua, kích thích vị giác. Chấm miếng thịt đậm nước sốt, ngon tuyệt luôn các bạn. Khi thưởng thức món thịt chiên giòn, các bạn sẽ cảm nhận ngay lớp vỏ ngoài giòn tan, tạo âm thanh rôm rớp vui tai. Bên trong là lớp thịt heo mềm mại, được tẩm ướp gia vị kỹ lưỡng, mang lại hương vị đậm đà, hấp dẫn và nhất là không hề bị khô. Sự kết hợp giữa độ mềm của thịt nạc và độ béo vừa phải của mỡ tạo nên cảm giác ngon miệng lắm. Rất phù hợp cho những bữa cơm gia đình hoặc những buổi gặp gỡ bạn bè, nhâm nhi một chút cho vui. Hãy cùng mình khám phá cách làm món thịt heo chiên giòn này nha, chắc chắn bạn sẽ thích. Chúc các bạn thành công với món ăn này và có những bữa ăn thật ngon miệng bên gia đình và bạn bè thân yêu của mình. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Nếu thích cách mình chia sẻ, nhớ gửi cho bạn bè cùng xem, bấm like và đăng ký kênh để xem nhiều món ăn mới của mình. Nếu thấy video thực sự hữu ích, bạn có thể gửi tặng ekip thực hiện một ly cà phê bằng nút Super Thanks hình trái tim ngay bên dưới video. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabinhdương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video kỳ tới nha!